Đây, Spotlight tiếp này. Đấy, cách chơi nó sẽ là như thế. 4 code này, 5 code này, mua về này, kích hoạt này. Đấy, 6k đam, cực kỳ là to luôn. Tất nhiên là không wow lắm như mấy ông khác. Ok, xin chào mọi người. Hôm nay tôi sẽ hướng dẫn mọi người cách build con Tenebria này. Nói chung là cũng khá là đơn giản. Thì đầu tiên đó là tôi sẽ đánh giá sơ qua về con Tenebria này. Sau một thời gian tôi chơi thì tôi thấy là nếu mà mọi người muốn con này mạnh, đam nhiều thì mọi người cần bỏ thời gian ra cũng khá là nhiều ấy. Mọi người cũng có thể gọi là chơi chiêu được, nhưng mà lượng đam đi ra nó chỉ ở mức ok thôi, ổn thôi, nó không quá là wow lắm như Haya. Nếu mà muốn wow như Haya nha thì mọi người cần phải đờ ai lên các kiểu bla bla, rất là tốn thời gian. Trước khi vào phần kẹt thì tôi sẽ nói về phần partner nha. Partner thì tôi nghĩ mọi người không cần thiết để rồi partner mới đâu, mọi người chỉ cần sử dụng partner này là được. Aloy, nó cũng khá là ok. Nó không kiểu ở điểm tại thì không cần thiết là phải rồi partner từ khi mọi người muốn max pin hoặc là leo top Red Rip chẳng hạn, thì mọi người sẽ cần tới area partner của Tenebria, còn không thì thôi. Không thì mọi người có thể tích đá để roi Frey nhân vật sắp tới. Cái tiếp là phần potential thì mọi người sẽ nâng full luôn, trừ Nejukan. Ở cái này thì mọi người cũng có thể nâng luôn, dù gì thì sau khi mày short thì nó sẽ heal 60%, cũng khá ổn. Refragment thì ở đây tôi sẽ chơi bộ 25% crit damage, 12% ATK và passive by 20%, cũng ok. Mọi người cũng có thể chơi bộ passion mới cũng được, bộ passion mà con Haya dùng ấy. Bộ passion mà đây, khi mà discard thì sẽ cộng 15% regen, nhưng mà cái này như là sẽ đi theo tem. Tôi thấy mấy ông nước ngoài chơi vậy, như là đi theo tem Cassius thì phải. Còn không thì mọi người sẽ chơi như thế này, tôi nghĩ chơi như này cũng ok mà. Đấy, bộ 222. Và phần Manifest Ego, hôm qua có một hôm qua hôm kia nhỉ, hôm kia mới đúng. Hôm kia thì có một bạn hỏi tôi đó là nên roi em ấy thì nhỉnh, thì tôi có xem sơ qua, tại vì thật ra tôi cũng chả để ý mấy cái phần này lắm, đơn giản là tôi đâu có rồi đâu. Thì sau khi tôi xem xong và tôi nhận ra đó là nếu mà roi thì roi E4 sẽ ok hơn, và nếu được thì tất nhiên là sẽ là A6. Tại vì E2 á, E2 và E1 kiểu không quá là ok lắm. Mọi người đi nha, E1 thì nó sẽ tăng đam cái photo time này, và đa số ở hiện tại mọi người build đều xóa đi cái photo time cả, nên là kiểu cũng chẳng cần thiết lắm. Từ khi mọi người cái E6 thôi, có E6 thì cần tới photo time ấy. Và cái E2 thì sau khi bắt đầu trận đấu sẽ create một photo card, thì một photo card sẽ cho 2 ego bond, và trong một trận ego skill chỉ sử dụng được có một lần thôi. Ví dụ Tenebria thì chỉ sử dụng được một lần ego skill thôi, đâu dùng được lần thứ hai đâu, đúng không? Tất nhiên là khi mà sử dụng ego skill thì sẽ gây thêm đam nữa, nhưng mà mọi người thấy có ok không nhỉ? Theo tôi thì không ok lắm, không đáng để đầu tư E2 lắm. Nếu đầu tư thì E4 tổng tăng đam sẽ là 30%. Và E6 tất nhiên là nó sẽ ok hơn, sẽ tăng thêm được 30-40% nữa. Và tiếp theo sẽ là phần card. Thì đây chắc là tôi sẽ nói sơ qua thôi nha, chắc mọi người hiện tại cũng biết rồi. Thì phần Musista ở hiện tại thì không EB thì dùng cũng khá là ok nha. Tôi có một bộ deck không EB nhưng mà dùng cũng rất là ok luôn, đó là xài card Rhythm này, rất là ổn. Và nếu mọi người muốn chơi đam thì mọi người sẽ EB thứ 5 Musista Rhythm Arpeggio ở nốt màu xanh này, đam rất là to luôn. Nếu mọi người xem mấy video của mấy ông nước ngoài thì đa số đều dùng Rhythm này mà, đúng không ạ? Còn mấy cái khác thì nè, mấy khác hầu như không dùng tới. Thường thì một con nhân vật build đâu đấy tầm 1-2 death thôi, 1-2 death là dùng ok rồi, chứ nó không quá là nhiều death lắm. Còn Spotlight thì MP thứ 3 dùng khá là ok, mà nó sẽ tốn thời gian của mọi người, tại vì mọi người sẽ cần đào vai nó xuống thành một code. Đấy, nếu để 2 code thì Mika chắc không cứu nổi đâu, rất là tốn code đấy. Spotlight EP2 này, EP4. Ok, và kế tiếp sẽ là Spotlight EP4. Cái này dùng khá là ok. Set up to by Rhythm ở trong draw by hoặc là Revisia, sau đó move về tay vào draw 1. Thì cái Spotlight này mọi người sẽ pick một code cuối cùng nha, thì nó sẽ khá là ok. Ví dụ như là 6 card Rhythm mọi người ở dưới mộ hết đi, thì mọi người sẽ pick lần lượt đó là 4-5 hoặc là 5-4 đều được. Nhưng mà cái card một code này mọi người phải pick cuối để cho nó draw ra. Đấy, thì cái card nào mà mọi người pick cuối á thì nó sẽ draw cái card đấy. Và mọi người sử dụng card một code này để draw 4 và 5 code về tay. Đấy, dùng rất là ok.
và nó sẽ cũng khá là dễ build nữa, tại vì nó là không cost mà. Coin and Respawn thì MP2 dùng khá là ok nếu mà chơi deck solo. Nếu mà trong Draw 3 hoặc là tên tay nó sẽ kích hoạt card này khi mà Rhythm kích hoạt, dùng rất là ổn nha, rất là ổn. Một hồi tôi sẽ show deck cho mọi người. Và MP4 khi mà Rhythm kẹt kích hoạt nó sẽ cộng 1 hit, thì cộng 1 hit này là vĩnh viễn nha. Đấy, thì sau khi mọi người sử dụng rồi thì nó vẫn là 6 hit. Đấy, vĩnh viễn. Còn 7 cost thì nó sẽ không vĩnh viễn. Sau khi mọi người kích hoạt Rhythm và nó sẽ giảm cost, mọi người sử dụng thì nó sẽ quay về lại 7 cost. Tôi có build deck này rồi nhưng mà dùng không ok lắm. Ok, về phần Encore thì mọi người đọc vào chắc mọi người cũng hiểu mà đúng không ạ? Đó là tôi sẽ không giải thích gì thêm nha. Chủ yếu là Multistar này, Spotlight và Coin and Respawn thôi. Còn Phototam thì thấy đa số mọi người đều xóa nó. Tôi nghĩ cũng nên xóa nó đi. Tại vì nó là một code và nó là skill chứ không phải là upgrade, nên là cảm giác không ok lắm. Kế tiếp là phần build deck. Đầu tiên đó là deck solo, có nghĩa là Tenebria và 2 con deck không kẹt. Cực kỳ là ok nhé, cực kỳ là ổn. Một hồi tôi sẽ test cho mọi người thấy. Hiện tại thì tôi sẽ show deck trước. Tôi sẽ bật chế độ này đi nha, cho mọi người dễ dàng thấy. Ok, Mr. Star thì mọi người sẽ sử dụng kẹt góc luôn, mọi người có thể đào vai nó lên. Có nghĩa là nó sẽ sử dụng kẹt rhythm này. Đây, cái nốt này nha. Đó là sau khi mà sử dụng kẹt rhythm này, nó sẽ kích hoạt thêm một rhythm khác ở tên tay. Có nghĩa là nếu mọi người có 3 lá rhythm này thì nó sẽ kích hoạt hết cả 3 luôn, cực kỳ là ngon. Đấy, là tôi sẽ sử dụng cái này. Ở Spotlight thì tôi sẽ sử dụng mua cái này mọi người có thể xóa được. Mọi người có thể xóa Spotlight được. Tại vì chủ yếu đam nó sẽ đến từ cái lá này, Coin and Respawn 2 cost 240 đam nhân 2. Nếu mà ở trong Draw 3 hoặc là tên tay nó sẽ kích hoạt card này khi mà Rhythm card được kích hoạt. Đấy, có nghĩa là nếu mọi người kích hoạt Rhythm thì nó sẽ kích hoạt 4 lá Coin and Respawn luôn. Đấy, nó cực kỳ là ok nha. Một hồi tôi sẽ test. Và Encore sẽ sử dụng The Raw này, Photostorm này. Đấy, đây là bộ deck bình thường nha. Nếu mọi người muốn mạnh hơn, có luôn. Bộ deck thứ hai. Nhắn qua không được, kéo xuống mới được. Với bộ deck 2 thì mọi người sẽ đào vai nó lên, xem Vulnerable nữa. Đơn giản, cái 2 code này nó tự động kích hoạt mà khi mọi người sử dụng Rhythm. Nên là 2 Vulnerable thì đam nó sẽ ok hơn. Đấy. Còn nếu mọi người muốn tối ưu hơn, đó là xóa bớt gạt đi, thì đây, deck thứ 3. Tất nhiên là nếu mọi người muốn mạnh hơn thì sẽ Vulnerable lên. Nó chỉ còn có 4 lá Coin and Respawn thôi. Tôi nghĩ nếu mọi người build thì build 4 lá Coin and Respawn nó sẽ ok hơn. Mọi người sẽ xóa đi Encore này, Phototime này và Spotlight. Chỉ trừ lại Multistar, Coin and Respawn thôi. Nếu được thì Vulnerable lên, Java lên. Nhưng mà nó sẽ khá là tốn thời gian của mọi người. Ok, thì cái deck solo này mọi người có thể farm Judas hoặc là Memory Fragment, farm những cái tên dễ ấy. Háp thì mọi người có thể đi được Tower đâu đấy tầm 110 trở xuống. Nếu mà muốn lên trên hơn thì sẽ là Davai. Chứ đi mấy content khó thì với bộ deck này hơi khó nha. Cái bộ deck này mọi người có thể build chiêu được, rất là ngon. Còn về phần equipment thì nó sẽ là như thế này. Tôi sẽ chuyển qua phần này đi nha. Ông to lên. Cái equipment nãy tôi mới tìm ra một cái khá là hay. Đó là mọi người có thể đi Chaos 3, mọi người kiếm cái Foggy Crystal Ball này. Nó sẽ tăng đam attack card không cost by 40%. Có nghĩa là cái card nếu mọi người build đam á, card Aperture của mọi người thì nó sẽ là thành card không cost rồi đúng không ạ? 5 cost thì nó sẽ thành không cost, thì nó sẽ tăng by 40%, cực kỳ là ok. Và chiếc nhẫn này tăng basic attack card by 40% luôn. Wow, rất là ok luôn rồi. Có nghĩa là tổng tăng sẽ là by 80% ngang với cái lá Strike of Darkness của con Ray luôn rồi. Và phần Enraven thì mọi người có thể lấy đam Haste nha. Tại vì nếu mọi người chơi đam thì mọi người sẽ chơi Aperture, và cái card Aperture 5 cost và 4 cost thì nó sẽ là đam Haste. Nên là tăng 25% thì nó cũng rất là ngon luôn. Và cái match này thì là đi Chaos 4. Từ đây tao về bên phải là Chaos 4 hết nhá. Chỉ có cái đầu tiên đó là Chaos 3 thôi. Và cái này 12% 12 depth. Web pool 12% rít dam. Cái gì nhỉ? Giá vào đúng không? 6% regen hoặc là cục Rubik 25%. Nãy tôi thấy một bài viết đó là mọi người không kiếm được cái Enraven. Bây giờ tôi sẽ chỉ luôn nha. Làm sao bỏ nha. Đây. Khi mà mọi người gọi là tạo có đúng không ạ? Mọi người để cái này, đây cái khung này này. Đấy. Thì mọi người sẽ chọn cái cuối cùng thì mọi người sẽ có Persona và Enraven. Còn nếu mọi người chọn cái đầu tiên thì nó sẽ chả được cái gì cả. Mọi người chú ý cái này là được. Tiếp theo sẽ là 2 bộ deck luôn nha, có nghĩa là tổng là 3 bộ deck đấy.
Thì bộ deck thứ hai nó sẽ rất là ngon và rất là mạnh nếu mọi người chịu bỏ thời gian ra để farm Divine Solstice God Death đấy. Đây chính là bộ deck này. Thì mấy cái equipment thì nó như cái equipment ở cái deck 1 nha, tôi sẽ không nói tới nữa. Đây mọi người sẽ chơi Spotlight, hai có Select and Move. Rất là ngon. Nếu mọi người xem mấy ông nước ngoài thì mấy ông cũng sử dụng Spotlight này mà đúng không ạ? Mua style thì mọi người sẽ là EP thứ 5, Arpeggio. Có nghĩa là mọi người mua thì mọi người sẽ mua cái lá 4 code và 5 code về tay. Thì lúc đấy thì 4 và 5 code đều trở thành không code rồi đúng không ạ? Đấy, và nó sẽ kích hoạt đam cực kỳ là to luôn. Coi này respawn thì mọi người muốn dùng cái nào dùng, ở đây thì tôi sẽ dùng cái này. Thì nếu mà kích hoạt Rhythm thì cái lá này nó cũng sẽ tự động kích hoạt luôn. Đấy. Nói chung là cái này mọi người muốn đổi thì đổi thôi, không vấn đề gì cả. Còn không thì mọi người sẽ sử dụng MP1 cũng được. Khi mà draw card này thì nó sẽ draw thêm 2 card Rhythm nữa. Nhưng mà có một cái vấn đề, nếu mà mọi người chơi cái deck này nha, chơi cái deck Spotlight 2 code này là mọi người phải kẹp chung đồng đội. Phải kẹp chung đồng đội có draw, có cấp AB để có thể đủ AB để sử dụng Spotlight nha. Thường thì mọi người sẽ sử dụng với Ray hoặc là Veronica. Ray chắc chắn là phải có rồi. Và nếu mọi người muốn mạnh hơn thì Divine giảm cost. Tất nhiên là mọi người cần phải Divine đây. Tại vì nếu mà mọi người để nguyên vậy thì rất là khó chơi nha. Tổng là 8 cost. Mọi người định kẹp con nào vào nha. Tifera tôi nghĩ là không ổn tí nào đâu nha. Mọi người sẽ giảm cost nó xuống. Và cái tiếp thì nó cũng tương tự như Spotlight 2 cost luôn. Đó là cái này. Spotlight không cost select up to by rhythm. Đấy thì nãy tôi có nói đúng không ạ? Mọi người sẽ mua cái lá 4 5 code và một code về. Đấy sẽ cái lá một code nó sẽ draw về tay và mọi người sử dụng nó để draw 4 và 5 code về và sử dụng nó thôi. Đấy. Mọi người cũng có thể build cái này dùng khá là ok. Tất nhiên là nếu mà EB lên thì mua cái EB lên một code này, một AB chẳng hạn. Ok, về phần support thì ở đây sẽ có Ray và Veronica, đơn giản là dùng khá là nhiều và dễ dùng nữa. Hầu như ai cũng có cả đúng không ạ? Hồi nãy tôi mới xem một video nước ngoài và tôi đọc comment và tôi cũng phát hiện ra luôn. Đó là mọi người nên sử dụng Strike Up Darknet buy 100 là cái EB gốc và Strike Up Darknet EB lên là buy 150. Thì tổng lại là 250, nó sẽ không bị cộng dồn. Nếu mọi người sử dụng hai cái buy 150 á thì nó sẽ tăng lên là 2 tên. Nó khá là lọ đúng không ạ? Nên là mọi người sẽ sử dụng buy 100 và buy 150 nó sẽ ngon hơn nhiều. Và Strike Up Darknet Upgrade buy 80%. Có nghĩa là mọi người sẽ tăng khoảng 300 đúng không ạ? Mọi người sẽ tăng 330%. Đam cực kỳ là ngon luôn. Tại sao là chơi đam bay mà không phải là Marau thì mọi người hãy xem lại video trước nhé. Thì cái đam bay nó sẽ tăng rất là ngon khi mà chơi Arpeggio. Và tất nhiên là cái đó Resonantine Darknet này mọi người sẽ chơi cộng 40% đam dưới một code. Nó spam thì mọi người chơi cái nào cũng được, còn không thì xóa nó luôn draw này. Còn cái này tôi nghĩ là nên xóa luôn nha. Nói chung là mọi người có thể cái này mọi người tham khảo thôi. Và cái tiếp đó là Veronica thì ở đây là tôi để tượng trưng thôi nha. Đó là nếu mà mọi người chơi cái deck mà Spotlight 2 code ấy, mọi người sẽ là divide lên một AB. Tại vì tốn code mà. Còn nếu mọi người chơi Spotlight không code ấy, thì mọi người sẽ là draw một comment card, nó sẽ rất là ngon. Và con chuột này tất nhiên là sẽ draw 2 và giảm code rồi. Ok, và bây giờ tôi sẽ test bộ deck solo của con Tenebria này cho mọi người xem nha, để xem cách vận hành nó như nào. Thực ra rất là dễ. Đây, bộ deck như thế này, mọi người sẽ copy 3 lá con and respawn, có nghĩa là tổng là 4 lá nhưng mà tôi hơi đen. Bắt đầu nha, tôi sẽ đấm Zudat tầm 2 tên, 2 hoặc 3 tên gì đấy, rất là nhanh luôn. Tuy nhiên là chơi tay thì chơi auto nó rất là ngu. Chơi auto nó không sử dụng cái card rhythm passive ai một card rhythm, kích hoạt một card rhythm tên tay và con này respawn nó sẽ tự động kích hoạt luôn. Đấy, nó là như thế, rất là ngon đúng không ạ? Enter này. Tiếp này, nhưng mà nó có một cái nhược điểm nha, đó là con này respawn nó sẽ chỉ kích hoạt khi mà nó nằm ở draw bay hoặc là tay thôi. Nếu mà nó dưới mộ á, nó sẽ không kích hoạt được. Đó là lý do tôi khuyên mọi người nên chơi cái bộ deck thứ ba nãy á, có nghĩa là chỉ có 4 card con này respawn và Musista thôi thì nó sẽ khá là ok. Còn nhiều card thì nếu mà xui thì nó sẽ nằm dưới mộ như bây giờ. Nó là như thế.
Đấy, cách vận hành nó là như thế nhé, rất là đơn giản luôn đúng không ạ? Thật ra tôi có một bộ deck đó là cộng hit nhưng mà không ok lắm, rồi tôi sẽ bỏ nó đi. Đây, tôi sẽ test bộ này nhé. Spotlight này, Spotlight 2 code khá là tổng co đây. Tôi không có đào vai lên, đơn giản là tôi build sơ sơ à, tôi build kiểu chiêu chiêu thôi. Tại vì nếu mà build Spotlight đào vai giảm cost thì tốn rất nhiều thời gian luôn, rất là không ok đâu. Đây, không cost này, không có tiếp này, 2 cost này. Đấy, còn có này đúng không nhỉ? Bây giờ tôi sẽ draw nha. Sử dụng 2 cost này. Persona mọi người có thể sử dụng cái này nha, bài 60%. Select and remove thiếu à. Ok, tôi sẽ draw thêm 1 nha. Open and found này, có vẻ không đủ rồi. Ok, tôi sẽ enter. Bây giờ trên Spotlight mọi người chỉ cần cho cái lá 4,5 code dưới 1 là được. Nói chung là cho hết cái Embedro xuống 1 là được nha. Corner Spawn đúng không? Không ngon lắm. Giờ tôi sẽ draw đây, Spotlight này, tấn công này, và mọi người sẽ mua 4,5 code về, sau đó nó sẽ tự động kích hoạt bập. Đấy, nó là như thế, mọi người chỉ cần mua về tay và nó sẽ tự động kích hoạt, đam cực kỳ to luôn. Đây, Spotlight tiếp này. Đấy, cách chơi nó sẽ là như thế, 4 code này, 5 code này, mua về này, kích hoạt này. Đấy, 6k đam kia là to luôn. Tất nhiên là không wow lắm như mấy ông khác. Đây, Select up to, sử dụng đỡ cái này nha. Và bây giờ sẽ là Spotlight không cost và cách sử dụng của nó, cách vận hành của nó như nào nha. Nghe cũng đơn giản thôi. Short này, Average đúng không ạ? Draw này, kích hoạt này. Còn bao nhiêu nhờ? Còn 6 lá à. Ok, hay cái này mọi người sẽ cho nó xuống 1 hết này. Đây, và đây là cách dùng của nó nha. Spotlight này, 4 nè, 5 nè, 5 4 này, và 1 code. Mọi người sẽ chọn cái cuối cùng và nó sẽ draw ra 1 code. Thì mọi người sẽ tốn 1 code nha. Đấy, thì mọi người có thể đào vai 1 AB lên dùng rất là ok, còn không thì chơi 3 lá thôi. Điều gì thì bắt đầu tên thì sẽ cho 3 AB mà. Draw này. Đấy, thì nó sẽ draw 4,5 code về, nhưng mà nó đã draw trước rồi là do có gearpad. Đấy, cái hoạt động của nó là như thế. Tiếp này, tiếp này. Ok vậy, đây 4 5 là 1 nè. Con này chuẩn bị cút rồi. Đấy, sử dụng 1 thì nó sẽ draw 2 cái lá kia về. Đây, như mọi người thấy, rất là ok đúng không ạ? Cách chơi nó sẽ là như thế nha.